Chào các bạn. Lúc nhỏ, mỗi khi tới mùa cá cơm thì mình thấy ngoại mình hay mua cá cơm về, bỏ vô cái lu rồi rải muối vô ủ. Sau một thời gian thì ngoại múc nó ra, nấu và lượt qua tấm vải. Từng giọt nước mắm vàng óng ánh trong veo chảy xuống. Ngoại nói đây là nước mắm đó. Người dân ở dưới quê mình thích ăn cơm với mấy món kho mặn mặn như cá kho, thịt kho, đặc biệt là món kho khô quẹt thì nước mắm là không thể thiếu. Sau này lớn lên thì mẹ mình chỉ mình cách ủ cá làm nước mắm theo cách mà ngày xưa bà ngoại mình thường hay ủ. Hôm nay cùng mình làm một mẻ nước mắm cá cơm truyền thống theo cách ủ nước mắm ngày xưa của ngoại mình nha. Mỗi năm thường bước qua tháng 11, tháng 12 âm lịch kéo dài đến tháng 2, tháng 3, tháng 4. Đó là mùa thu hoạch cá cơm ở sông Cái quê mình. Hôm nay dì Hai với con trai dì Hai đi thu hoạch cá cơm. Thu hoạch xong, dì Hai chạy thẳng qua nhà mình để giao cá cho mẹ mình làm nước mắm. Dì Hai là mối cá ủ nước mắm của nhà mình mấy chục năm nay rồi đó. Mỗi năm thu hoạch cá xong là dì chạy thẳng qua nhà mình để giao cá cho mẹ mình luôn. Nên cá của dì lúc nào cũng tươi ngon lắm. Lấy cá xong thì mình lựa, mình bỏ gác, gông ghiêu đi. Mình chuẩn bị một cái lu khô và sạch cùng với muối hột. Muối hột mình lấy muối càng cũ càng tốt. Muối càng lâu thì ủ ra nước mắm càng ngon, nó không có bị đắng và có vị chát. Mình bắt đầu ủ nước mắm. Giai đoạn đầu thì mình chỉ ủ cá với muối hột. Mình ủ với tỷ lệ là 3 cá 1 muối. Mình cho một lớp muối hột với đá lu, rồi múc cá đổ vô. Mình tán cho cá mỏng đều ra. Xong rồi mình cứ hốt muối hột gãi lên cho dát mặt cá. Mình cứ gãi một lớp muối, một lớp cá như vậy đến khi đầy lu. Mình đè chặt lại cho cá nó dẻ. Lớp cuối cùng thì mình gãi muối hột lên trên mặt lu cho giáp hết phần cá. Lấy cái tấm mũ chùm lên mặt lu, dùng cái sợi dây buộc cái tấm mũ cho kín lại, rồi đậy nắp lên. Mình ủ một vài tháng thì mình sẽ làm tiếp giai đoạn 2. Mình nướng tỏi cho vàng và thơm lên. Bỏ tiêu vô cái cối đâm cho nhuyễn, rồi bỏ củ tỏi nướng vô đâm cho nhuyễn luôn. Mình mang tiêu và tỏi này ra cái lu cá ủ. Mình rải hết tiêu với tỏi vô cái lu cá ủ, rồi quậy đều cho tiêu với tỏi trộn lẫn với cá. Mình đậy nắp cho kín lại, tiếp tục ủ mấy tháng đến 1 năm là có thể dùng cá này nấu nước mắm ăn được rồi. Hôm nay mình sẽ nấu nước mắm để ăn nè. Mình cầm cái thau ra cái lu cá ủ để lấy vô nấu nước mắm. Cái lu cá này đã ủ được hơn 1 năm rồi. Mở nắp cái lu ra là mùi mắm sộc lên tận mũi. Nó có cái mùi đặc trưng lắm. Lớp nước trong trong màu vàng cánh gián trên mặt lu này là mắm nhĩ đó. Nhà mình không có lấy mắm nhĩ ra riêng. Mình sẽ trộn đều lên và múc ra cái thau, đem vô nấu nước mắm ăn luôn. Cá lúc này đã gã ra và lắng xuống đáy hết rồi. Mình nấu một lần chừng vài chai nước mắm để ăn. Hết thì mình lại nấu tiếp. Một thau dày nấu chắc cũng được 3-4 chai nước mắm. Đến giai đoạn thứ 3 là nấu nước mắm. Mình dùng một trái khóm gọt vỏ tách mắt với một cục đường thốt nốt. Băm nhuyễn trái khóm rồi cắt thành miếng nhỏ. Bỏ cái cùi khóm đi. Đường thốt nốt thì mình cắt nhuyễn. Xong xuôi
hết, mình mang khóm với đường vô bếp sên lên. Bắt cái nồi lên bếp, cho khóm vô, cho thêm đường vô luôn. Mình sên trên lửa nhỏ để khóm và đường sệt lại, ngả màu cánh gián. Thì mình sẽ đổ cái thau mắm vô. Mình sẽ đổ cái thau mắm vô cái nồi khóm sên đường này, nấu cho cái nồi mắm sôi lên, cá tan ra hoàn toàn. Nồi mắm mình nấu sôi lên thì bọt nó cũng nổi đầy lên luôn nè. Mùi của nó rất là đặc trưng. Mình lấy cái giá vớt hết bọt trong nồi ra. Vớt hết bọt thì nước mắm của mình sẽ được trong. Nồi nước mắm đã vớt hết bọt rồi, mình sẽ nhấc nó xuống, đổ ra tấm vải lược để lược lấy nước mắm ăn. Lược khoảng 1 tới 2 tiếng là nước mắm chảy xuống hết. Phần nước bên dưới là nước mắm, còn cái bã mắm thì mình làm phân. Đốn một cây cạc bần về làm nút chai đậy chai nước mắm. Ở quê mình hay lấy cái này để làm nút chai đậy chai đậu, nước tương hay chai nước mắm. Mình lột da nó, lấy cái phần lõi bên trong. Mình cắt một khúc chừng hơn một lóng tay, rồi gọt thành hình cái nút chai và đậy vô cái chai là xong. Nước mắm đã lược xong rồi. Nước mắm rất trong, có màu vàng cánh gián rất là đẹp. Mùi nước mắm thơm ngon quá chừng. Mình múc nước mắm đổ vô chai để dành ăn. Nhiêu đây chắc vô khoảng 3 chai nước mắm. Vô chai xong, mình đậy nút lại, rồi đem ra ngoài gốc dừa để phơi nắng. Nước mắm mình phơi hong hong nắng như vậy thì ăn được lâu, nước mắm trong và thơm ngon hơn. Tới lúc nấu cơm chiều rồi đây. Hôm nay mình sẽ lấy nước mắm mới nấu ra làm món thịt kho tiêu. Xắt miếng thịt ba chỉ thành miếng mỏng mỏng, ướp thêm nước màu với tỏi ớt băm. Chế nước mắm mình mới nấu vô luôn nè. Thịt kho tiêu mà ướp nước mắm kho rất là thơm ngon. Thịt ba chỉ luộc chín để làm món thịt luộc chấm với nước mắm ăn ngon hết sảy luôn. Đặc biệt là nước mắm mới nấu thơm ngon lắm nghe. Thịt luộc cũng đã chín. Nồi thịt kho tiêu của mình đã sệt nước rồi, màu vàng óng thơm quá chừng. Mình ăn cơm chiều thôi nào. Rót chén nước mắm, thêm vài lát ớt để chấm thịt luộc. Nước mắm trong veo có màu vàng cánh gián rất đẹp. Mình đưa vào miệng, mùi nước mắm thơm ngon xộc lên tận mũi, rất là dễ chịu. Nước mắm có vị mặn cùng vị ngọt tự nhiên của cá rất là ngon. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn một ngày an lành và hạnh phúc. Xin chào tạm biệt.